Bạn có bao giờ rơi vào một khoảnh khắc rất lạ thế này chưa? Một người nhìn thẳng vào bạn, mỉm cười, gật gù, rồi nói những lời nghe rất êm tai. Khen bạn khéo léo, công nhận bạn đúng, đồng tình với mọi quyết định của bạn. Bạn biết rõ, trong lòng mình biết rất rõ, rằng người ấy không nói thật. Nhưng lạ thay, bạn vẫn muốn nghe tiếp. Thậm chí, khi người khác bước tới và nói một câu thẳng thắn hơn, đúng hơn, bạn lại thấy khó chịu. Bạn muốn tránh, bạn muốn kết thúc câu chuyện thật nhanh. Không phải vì bạn không hiểu đúng, mà vì sự thật làm bạn đau. Chúng ta đang sống trong một thời đại rất kỳ lạ. Một thời đại mà sự thật không còn bị ghét vì nó sai, mà bị ghét vì nó khó nghe. Người ta sẵn sàng bỏ theo dõi, cắt đứt mối quan hệ, thậm chí quay lưng với người thân, chỉ vì họ dám nói một điều trái tai. Trong khi đó, những lời nói ngọt như mật, dù rỗng tuếch, lại dễ dàng được giữ lại bên cạnh. Bạn biết không, có những buổi tối, sau một ngày dài, người ta không cần lời khuyên. Họ cũng không cần sự thật. Thứ họ cần chỉ là một ai đó nói: bạn ổn rồi, bạn không sai đâu. Và thế là đủ. Nhưng chính từ những khoảnh khắc thế là đủ ấy, rất nhiều người bắt đầu lạc đường mà không hề hay biết. Người trẻ đi làm vài năm, được khen là giỏi, là có năng lực. Nhưng không ai nói rằng họ đang tự mãn. Người làm kinh doanh nghe toàn lời động viên, nhưng không ai chỉ ra lỗ hổng đang lớn dần. Một đứa con nghe người ngoài khen mình hiếu thảo, nhưng không ai nhắc rằng đã rất lâu rồi nó chưa ngồi xuống ăn một bữa cơm trọn vẹn với cha mẹ. Chúng ta không thiếu thông tin. Chúng ta chỉ thiếu người dám nói thật và thiếu cả dũng khí để nghe. Có lúc bạn sẽ tự hỏi: tại sao mình cứ lặp đi lặp lại những sai lầm cũ? Tại sao càng lớn, mình càng dễ tổn thương? Tại sao xung quanh toàn người ủng hộ, mà lòng mình vẫn bất an? Câu trả lời không nằm ở thế giới bên ngoài. Nó nằm ở chính đôi tai của chúng ta. Đôi tai ấy đã quen nghe lời dễ chịu. Đôi tai ấy bắt đầu tự đóng lại trước những âm thanh làm mình khó xử. Và từ đó, sự thật không còn biến mất vì không tồn tại, mà vì không được phép bước vào. Bạn biết không, có một dạng cô đơn rất sâu. Đó là khi xung quanh toàn người đồng ý với bạn, nhưng không ai thật sự giúp bạn tốt hơn. Chúng ta gọi đó là hòa thuận. Nhưng nhiều khi, đó chỉ là một sự im lặng có tổ chức. Và điều đáng buồn là, càng thành công, con người ta lại càng dễ sống trong sự im lặng ấy. Vì càng lên cao, càng ít người dám nói thật. Không phải vì họ xấu, mà vì họ sợ. Sợ mất lòng, sợ mất vị trí, sợ bị xem là kẻ không biết điều. Còn chúng ta cũng góp phần tạo ra nỗi sợ đó. Bằng cách cau mày khi nghe lời chê. Bằng cách phản ứng dữ dội khi ai đó nói ngược ý mình. Bằng cách gọi sự thật là tiêu cực, là toxic, là không mang năng lượng tích cực. Chúng ta không ghét sự giả dối. Chúng ta chỉ ghét những lời nói thật chạm vào cái tôi. Có lẽ vì thế mà rất nhiều người ngoài kia đang sống với một cảm giác mơ hồ. Mọi thứ có vẻ ổn, nhưng không sâu. Có vẻ đúng, nhưng không chắc. Có vẻ đủ, nhưng vẫn thiếu một điều gì đó rất quan trọng, đó là sự ngay thẳng với chính mình. Bạn có nhận ra không? Khi một người thật sự nói thật với bạn, phản xạ đầu tiên của bạn thường không phải là lắng nghe, mà là tự vệ, tự giải thích, tự chứng minh rằng mình không sai. Chúng ta nghe để phản biện, chứ không nghe để hiểu. Và chính ở khoảnh khắc ấy, cánh cửa của sự trưởng thành khép lại rất khẽ. Bạn biết không, câu chuyện này không mới. Nó đã diễn ra hàng ngàn năm trước, trong một thời đại còn khắc nghiệt hơn bây giờ rất nhiều. Khi lời nói có thể khiến một người mất mạng. Khi sự thẳng thắn không được bảo vệ bởi luật pháp hay mạng xã hội. Có một người thầy, lang thang từ nước này sang nước khác, mang theo một nỗi trăn trở rất giống chúng ta hôm nay. Ông không đau vì nghèo, không khổ vì không được trọng dụng, mà đau vì nhìn thấy con người tự lừa mình bằng những lời dễ nghe. Người ấy là Khổng Tử. Nhưng đừng vội nghĩ đến ông như một bức tượng nghiêm nghị trên bàn thờ.
Đừng vội nghĩ đến những câu chữ khắc trên sách vở. Hãy thử hình dung ông như một người thầy đã có tuổi, vai áo dính bụi đường, ánh mắt trầm lặng, đứng giữa học trò của mình trong một buổi chiều gió thổi rất nhẹ. Ông nhìn thấy điều mà rất nhiều người không nhìn thấy. Rằng tai con người, nếu không được rèn luyện, sẽ chỉ nghe thấy thứ mình muốn nghe, chứ không phải thứ mình cần nghe. Và từ nỗi trăn trở ấy, ông để lại một câu nói ngắn gọn, nhưng sắc như dao mỏng. Nghe lời trái tai nhưng có lợi cho hành động. Câu nói ấy không phải để dạy người khác. Nó là để nhắc mỗi người chúng ta soi lại chính mình. Nhưng trước khi hiểu được câu nói ấy, trước khi biến nó thành kim chỉ nam cho cuộc sống, chúng ta cần quay ngược thời gian, trở về một buổi chiều rất xa, ở một vùng đất tên là nước Vệ, nơi mà một câu chuyện nhỏ đã làm lộ rõ bản chất của việc nghe lời thật, và cái giá phải trả khi con người chỉ chọn nghe điều dễ chịu. Và chính từ câu chuyện đó, rất có thể, bạn sẽ nhìn lại cách mình đã lắng nghe thế giới suốt bấy lâu nay, bằng một đôi tai hoàn toàn khác. Nếu ta lùi lại thật xa, không phải vài chục năm, mà hơn 2.000 năm trước, khung cảnh mở ra không hề huy hoàng như người đời vẫn tưởng về thời cổ thánh hiền. Không có cung điện rực rỡ, không có tiếng chuông ngọc, chỉ có những con đường đất dài, hẹp, lồn nhồn sỏi đá, và những mái nhà thấp khói bếp bay lên lẫn vào sương chiều. Đó là thời xuân thu. Chiều hôm ấy, gió thổi khô và mỏng. Lá rụng nhiều đến mức mỗi bước chân đi qua đều phát ra tiếng lạo xạo rất nhỏ, nghe như ai đó đang thì thầm. Trong một thôn xóm ven đường, mùi khói bếp lan chậm, ngai ngái, quyện với mùi gạo mới và củi ẩm. Mùi của những bữa ăn giản dị, mùi của đời sống thật. Một người đàn ông đứng lại bên hiên nhà tranh, áo vải sờn ở gấu, dáng người cao nhưng gầy. Lưng không thẳng hẳn, không phải vì tuổi tác, mà vì đã đi quá nhiều. Đôi mắt ông sâu và trầm, nhìn đâu cũng như nhìn xuyên qua lớp bụi mỏng của sự vật. Đó là Khổng Tử. Ông không đứng đó một mình. Chung quanh là vài học trò trẻ, có người im lặng, có người thì thầm bàn tán. Họ vừa rời khỏi một nơi không mấy dễ chịu. Ở đó, có kẻ quyền thế đã nói những lời rất hoa mỹ, rất đúng ý mọi người, rất dễ nghe. Và học trò của ông, không ít người, đã tỏ ra hài lòng. Khổng Tử không nói gì ngay. Ông đứng đó, lắng nghe tiếng bếp lửa nổ lách tách phía sau vách đất. Nhìn một đứa trẻ chạy ngang, tay ôm bó củi lớn hơn cả thân mình. Nhìn một người đàn bà cúi đầu vo gạo, tóc xõa che nửa khuôn mặt mệt mỏi. Những hình ảnh ấy, với ông, quan trọng hơn rất nhiều lời nói vừa nghe ban nãy. Một cơn gió thổi qua, lá khô va vào nhau, xoay tròn dưới chân. Có thứ gì đó trong không khí rất mong manh, như thể chỉ cần nói sai một câu là làm vỡ mất. Một học trò không chịu được sự im lặng ấy, bước lên một bước. Giọng cậu ta có chút băn khoăn, chút tự tin, và cả chút mong được thầy công nhận. Thưa thầy, cậu nói, người ban nãy nói rất hợp lý. Lời lẽ ôn hòa, ai nghe cũng vui lòng. Còn nghĩ, ở đời, nói được như vậy, có phải là khéo léo không? Khổng Tử quay sang nhìn cậu. Ánh mắt không sắc, không dò xét, mà như đang cân nhắc rất kỹ xem nên mở lời thế nào để không làm tổn thương, nhưng cũng không để sự thật bị che khuất. Ông hỏi lại, rất chậm. Con nghe xong, lòng con thấy dễ chịu, hay việc con làm sẽ tốt hơn? Câu hỏi ấy rơi xuống nhẹ như một chiếc lá, nhưng không ai trong đám học trò dám trả lời ngay. Có người cúi đầu, có người nhìn sang chỗ khác. Vì họ hiểu, một khi trả lời, họ sẽ phải đối diện với chính mình. Khổng Tử bước thêm vài bước, ra khỏi hiên nhà. Ông dùng chân khẽ gạt một đống lá khô sang bên, để lộ lớp đất ẩm phía dưới. Ông chỉ vào đó. Lá khô, ông nói, nằm trên mặt đất, trông sạch sẽ, nhẹ nhàng. Nhưng nếu chỉ quét lá mà không xới đất, cây sẽ không bao giờ bén rễ sâu. Giọng ông không cao, gần như hòa vào tiếng gió. Lời nói cũng vậy, ông tiếp. Lời làm người nghe dễ chịu, giống như lá khô,
Lời khiến người nghe khó chịu, nhưng biết tự sửa mình mới giống như việc xới đất. Một học trò khác, nóng nảy hơn, lên tiếng. Giọng cậu có phần bất bình. Nhưng thưa thầy, nói lời trái tai rất dễ chuốc lấy oán hận. Người đời đâu ai thích bị chê. Khổng Tử mỉm cười rất nhẹ. Nụ cười không phải của người thắng lý, mà của người đã quen với việc không được hiểu. Đúng, ông nói, người đời không thích bị chê. Nhưng con thử nghĩ xem, người thích được khen, có thật sự muốn tốt hơn không? Câu hỏi ấy như một làn khói mỏng, lan chậm trong không gian. Không đậm, không cay, nhưng đủ để làm người ta cay mắt nếu hít quá sâu. Khổng Tử quay nhìn từng gương mặt. Những gương mặt còn trẻ, còn nhiều khát vọng và cũng còn rất dễ lạc đường. Ông biết, nếu chỉ nói một lần, họ sẽ không nhớ. Nếu nói thẳng quá, họ sẽ phản kháng. Cho nên ông chọn cách chậm rãi, để câu chuyện tự ngấm. Ông kể về một người thợ mộc già, từng được khen là khéo tay nhất vùng. Người ấy, vì quen nghe khen, dần dần không còn sửa lại những chỗ lệch nhỏ trong mộng gỗ. Một ngày kia, căn nhà ông ta dựng lên sập xuống trong cơn gió lớn. Không phải vì tay nghề kém, mà vì không ai dám nói thật khi sai sót còn nhỏ. Con người cũng vậy, Khổng Tử nói. Hòng từ những chỗ rất nhỏ, mà những chỗ nhỏ ấy, thường chỉ có lời trái tai mới chỉ ra được. Tiếng gió mạnh hơn một chút. Khói bếp bay nghiêng, tan ra rồi tụ lại. Một học trò đứng phía sau nuốt nước bọt, như thể vừa nhận ra điều gì đó rất gần với chính mình. Khổng Tử không nhìn họ nữa. Ông nhìn về con đường phía trước, nơi ánh chiều đang nhạt dần. Con đường ấy dài, gập ghềnh và không hề hứa hẹn sẽ dễ đi. Nhưng ông vẫn chọn đi. Các con, ông nói, giọng trầm xuống. Nếu chỉ nghe điều mình thích nghe, sớm muộn cũng sẽ làm điều mình hối hận. Không ai đáp lại. Nhưng trong sự im lặng ấy, có thứ gì đó đang thay đổi rất chậm. Như đất ẩm dưới lớp lá khô, bắt đầu được chạm tới sau một cái gạt chân rất nhẹ. Và chính trong khoảnh khắc tưởng chừng bình thường ấy, giữa mùi khói bếp, tiếng lá khô và một buổi chiều gió mỏng, hạt giống của một câu nói đã được gieo xuống. Một câu nói mà sau này, đi cùng con người qua bao thế hệ, như một lời nhắc nhở âm thầm. Nghe cho dễ chịu thì dễ, nghe để sửa mình mới khó. Nhưng câu chuyện chưa dừng lại ở đó. Bởi chỉ vài ngày sau, chính những học trò ấy sẽ đối diện với một tình huống khiến họ phải lựa chọn. Tiếp tục nghe lời êm tai, hay đủ can đảm đối diện với sự thật không dễ nuốt chút nào. Đêm xuống rất nhanh ở vùng đất ấy. Khi mặt trời vừa kịp chạm vào dãy núi xa, bóng tối đã len vào từng kẽ lá, từng góc sân đất. Trong căn nhà tranh nơi đoàn thầy trò dừng chân, bếp lửa được nhóm lên. Củi khô cháy kêu lách tách. Ánh lửa hắt lên vách đất những mảng sáng tối chập chờn, như nhịp thở của một sinh linh già nua. Mùi khói bếp lan chậm, quện với mùi áo vải còn vương bụi đường. Có thứ mùi rất khó gọi tên, không hẳn là đói, không hẳn là mệt, mà là cảm giác của những người đã đi xa quá lâu, mang theo nhiều suy nghĩ chưa kịp đặt xuống. Thầy ngồi gần bếp, hai tay đặt trên đầu gối. Ánh lửa chiếu lên gương mặt ông, làm lộ rõ những nếp nhăn mảnh quanh mắt. Không phải nếp nhăn của tuổi già, mà của người đã nhìn quá nhiều cảnh đời trái khoáy. Đôi mắt ấy không nhìn vào lửa, cũng không nhìn vào học trò, mà dường như đang nhìn vào một nơi rất xa, nơi những câu hỏi chưa bao giờ có câu trả lời trọn vẹn. Ngoài sân, lá khô rơi thêm. Tiếng lá chạm đất khẽ đến mức nếu không để ý, người ta sẽ bỏ qua. Nhưng trong đêm yên như thế này, mọi âm thanh đều trở nên rõ ràng lạ thường. Một học trò trẻ, vẫn chưa ngủ, ngồi dựa vào cột nhà. Cậu ta nhìn thầy, rồi nhìn bếp lửa, rồi lại nhìn thầy. Trong lòng cậu có một điều gì đó đang cồn cào. Không phải là nghi ngờ, mà là một cảm giác khó chịu mơ hồ. Giống như khi biết mình vừa làm sai điều gì, nhưng chưa đủ can đảm để gọi tên nó.
Cuối cùng, cậu cất tiếng, giọng nhỏ, dè dặt, như sợ phá vỡ sự tĩnh lặng. Thưa thầy, nếu nói thật khiến người khác ghét mình, thì có nên nói không? Câu hỏi ấy treo lơ lửng trong không gian, hòa vào làn khói mỏng. Không ai cười, không ai trách, ai cũng chờ. Thầy quay đầu lại. Ánh mắt ông dừng trên gương mặt cậu học trò lâu hơn bình thường. Ông không trả lời ngay. Ông đưa tay gắp thêm một thanh củi, đặt vào bếp. Lửa bùng lên một chút, rồi dịu lại. Con đã từng bị ghét chưa? Ông hỏi. Cậu học trò ngập ngừng. Rồi ạ, bị ghét vì điều gì? Vì nói điều người ta không muốn nghe. Thầy gật đầu rất khẽ. Như thể chính ông cũng đã từng ở trong hoàn cảnh đó quá nhiều lần. Ông nhìn vào ngọn lửa, giọng trầm xuống. Con bị ghét một lúc. Nhưng nếu con không nói, con sẽ tự ghét mình lâu hơn. Không khí như nặng thêm. Một vài học trò khác quay sang nhìn cậu, rồi lại cúi đầu. Những lời ấy không đao to búa lớn, nhưng chạm đúng chỗ đau mà ai cũng cố tránh. Bên ngoài, gió thổi mạnh hơn. Cánh cửa gỗ kéo kẹt. Một con chó sủa xa xa, rồi im bặt. Đêm ở thời ấy không có nhiều tiếng động, nên mỗi âm thanh đều như có ý nghĩa riêng. Thầy kể tiếp, giọng đều đều, như đang nhắc lại một ký ức cũ. Ông nói về một vị quan trẻ, từng theo ông học lễ nghi và đạo xử thế. Người ấy rất khéo nói, biết chọn lời sao cho ai nghe cũng hài lòng. Lúc nào cũng được khen là hiểu chuyện, là biết điều. Nhưng khi đứng trước việc lớn, người ấy luôn chọn phương án an toàn nhất, không làm mất lòng ai, cũng không làm được việc gì ra hồn. Người đó, thầy nói, nghe rất nhiều lời khen, nhưng chưa từng nghe một lời thật sự giúp mình sửa sai. Một học trò lớn tuổi hơn khẽ hỏi, vậy lỗi là ở người nói, hay ở người nghe, thưa thầy? Thầy nhìn anh ta, ánh mắt hiền nhưng sâu. Ở cả hai. Người nói sợ mất lòng, người nghe sợ mất mặt. Hai nỗi sợ gặp nhau, sinh ra một thế giới rất yên ổn, nhưng rất già. Câu nói ấy rơi xuống, không ồn ào, nhưng khiến nhiều người trong phòng chợt thấy lạnh ở lưng. Vì ai cũng nhận ra, mình đã từng ở cả hai vai đó. Bếp lửa nhỏ dần, tro bắt đầu rơi, đỏ âm ỉ. Thầy đứng dậy, bước ra ngoài hiên. Ông nhìn lên bầu trời đêm. Sao không nhiều, chỉ lác đác vài điểm sáng yếu ớt. Nhưng chính vì ít, nên từng ngôi sao lại càng rõ. Con người, thầy nói, như nói với chính mình, cũng giống bầu trời này. Nếu lúc nào cũng chỉ nhìn những thứ sáng sẵn, sẽ không bao giờ biết còn bao nhiêu ánh sáng nhỏ khác đang bị che khuất. Một cơn gió thổi qua, mang theo mùi cỏ ẩm và đất lạnh. Áo thầy khẽ lay. Ông đứng đó, dáng người gầy nhưng vững, như một cái cột mốc lặng lẽ giữa dòng đời đang cuốn đi rất nhanh. Các học trò không ai lên tiếng nữa. Mỗi người theo đuổi suy nghĩ riêng. Có người nhớ đến một lời góp ý từng bị mình gạt đi. Có người nhớ đến một lần mình chọn im lặng để được yên thân. Những ký ức ấy, bình thường bị chôn dưới lớp bận rộn, nay bỗng hiện lên rõ ràng đến khó chịu. Thầy quay lại, nhìn từng người một. Không trách móc, không giảng giải thêm. Ông chỉ nói một câu rất nhẹ, nhưng đủ để theo họ suốt quãng đường dài phía trước. Ngày mai, các con sẽ lại nghe rất nhiều lời. Có lời như gió mát, có lời như gai. Ta không thể chọn lời nào đến với mình, nhưng ta có thể chọn, mở tai ra cho loại nào. Đêm đó, không ai ngủ sâu. Không phải vì lo lắng, mà vì trong lòng mỗi người đều có thứ gì đó đang cựa quậy. Như mầm cây vừa được chạm tới đất ẩm, chưa bật lên, nhưng đã bắt đầu sống. Và rồi, khi trời còn chưa sáng hẳn, khi sương vẫn còn đọng trên mái tranh, một sự việc xảy ra. Một lời nói được thốt ra, không ngọt, không dễ nghe, nhưng đủ để buộc cả đoàn thầy trò phải dừng lại.
và nhìn thẳng vào câu hỏi mà họ đã tránh né suốt từ đầu. Liệu họ có đủ dũng khí để nghe điều không làm mình dễ chịu hay không? Trời vừa hửng sáng thì sương đã tan dần trên những ngọn cỏ ven đường. Đất ẩm in rõ dấu chân người và vết bánh xe cũ. Mùi khói bếp từ các mái nhà quanh thôn còn lẩn khuất trong không khí. Nhạt nhưng dai, như một lời nhắc rằng đời sống đã thức dậy từ rất sớm. Đoàn người rời nhà tranh trong im lặng. Không ai nói với ai câu nào. Chỉ có tiếng dép cỏ chạm đất, đều và chậm. Con đường dẫn họ đi men theo một cánh rừng thấp. Lá khô chất thành từng mảng. Khi bị dẫm lên phát ra âm thanh khô khốc, nghe như những lời thì thầm không dứt. Gió buổi sáng mỏng, lùa qua cổ áo, khiến người ta tỉnh táo hơn nhưng cũng dễ lộ ra những suy nghĩ chưa kịp sắp xếp. Một học trò đi phía trước bỗng khựng lại. Cậu ta cúi xuống, nhặt lên một mảnh gỗ nứt. Mảnh gỗ tưởng như vô dụng, nhưng khi xoay dưới ánh sáng, vết nứt chạy dài, sâu, nếu không để ý sẽ chẳng ai thấy. Cậu nắm chặt nó trong tay, như nắm một ý nghĩ khó nói thành lời. Đến khi đoàn dừng chân bên một gò đất cao, nơi có thể nhìn xuống cánh đồng đang vào vụ, thầy mới lên tiếng. Giọng ông không lớn, nhưng đủ để gió mang đi xa. Chúng ta nghỉ một lát. Họ ngồi xuống, mỗi người một khoảng. Xa xa, vài người nông dân đang cúi lưng cấy mạ. Tiếng nước lách bách, tiếng chim gọi nhau trên bờ ruộng. Một đời sống bình thường đang diễn ra, chẳng bận tâm đến những câu hỏi nặng nề trong lòng đám lữ khách. Thầy đứng cạnh gốc cây già. Vỏ cây sần sùi, rêu bám từng mảng. Ông đưa tay chạm vào thân cây, cảm nhận cái lạnh thấm qua da. Gương mặt ông dưới ánh sáng ban mai trông mệt hơn, nhưng cũng sáng rõ hơn. Những nếp nhăn quanh mắt hằn sâu, như những con đường nhỏ dẫn về quá khứ. Một người trong nhóm, vốn được mọi người kính nể vì tài ăn nói, bước lên. Anh ta chắp tay, giọng vừa đủ lễ độ, vừa đủ tự tin. Thưa thầy, anh nói, con đã nghĩ suốt đêm. Nếu nói thật làm người khác tổn thương, thì có khi nào sự thật ấy không cần thiết không? Câu hỏi ấy như một viên đá nhỏ ném xuống mặt nước phẳng. Không ồn ào, nhưng gợn sóng lan ra rất xa. Thầy nhìn anh. Ánh mắt không trách, cũng không tán đồng. Ông cúi xuống, nhặt một nắm đất, vò nhẹ trong tay. Đất ẩm dính vào kẽ ngón. Đất này, ông nói, nếu để nguyên, nhìn có vẻ yên ổn. Nhưng trồng cây vào, còn phải xới. Xới lên thì bẩn tay, thì lộn xộn. Nhưng nếu không xới, dễ không đi xuống được. Ông buông nắm đất xuống, phủi tay vào áo. Sự thật cũng vậy. Không phải sự thật nào cũng cần nói ra. Nhưng những sự thật giúp con tránh sai lầm lớn. Nếu không nói, hậu quả còn nặng hơn. Anh học trò im lặng. Trong ánh mắt anh có điều gì đó trùng xuống. Không phải vì bị thuyết phục hoàn toàn, mà vì nhận ra mình đã quen với việc chọn sự êm ái. Gió thổi mạnh hơn. Một vài chiếc lá từ trên cao rơi xuống, xoay chậm rồi đáp vào khoảng trống giữa mọi người. Thầy nhìn theo chiếc lá ấy, rồi quay sang cả nhóm. Các con có nghe thấy tiếng lá không? Ông hỏi. Họ gật đầu. Tiếng đó nhỏ, thầy nói, nhưng nếu dừng im lặng, con sẽ nghe rất rõ. Con người cũng vậy. Nếu trong lòng lúc nào cũng ồn ào bởi lời khen, lời thuận tai, thì tiếng của sự thật không còn chỗ để vang lên. Không ai phản bác, bởi ai cũng biết, lòng mình đã quá ồn ào từ lâu. Một học trò khác, vốn ít nói, bỗng cất tiếng. Giọng cậu trầm, hơi run. Thưa thầy, con sợ. Sợ nếu con nghe sự thật, con sẽ phải thay đổi. Và con không chắc mình làm được. Thầy nhìn cậu rất lâu. Ánh nhìn ấy không làm người ta thấy bị soi xét, mà thấy được nhìn thấu. Ông bước lại gần, đặt tay lên vai cậu. Bàn tay không nặng, nhưng ấm. Không ai chắc mình làm được. Ông nói, ta cũng vậy.
nhưng không nghe sự thật thì chắc chắn sẽ không bao giờ làm được. Câu nói ấy không hùng hồn. Nó đơn giản như một điều hiển nhiên. Nhưng chính vì hiển nhiên mà con người ta thường lảng tránh. Mặt trời lên cao hơn, sương tan hẳn. Cánh đồng phía dưới sáng dần, lộ ra những đường nước uốn lượn. Thầy bảo mọi người tiếp tục đi. Con đường phía trước hẹp, phải đi hàng một. Người đi sau không nhìn rõ người đi trước đang bước thế nào. Chỉ có thể tin vào tiếng chân và nhịp điệu. Khi họ đi qua một ngôi làng nhỏ, có một đám đông tụ lại quanh một cuộc tranh cãi. Hai người đàn ông đứng đối diện nhau. Một người nói rất to, lời lẽ trơn tru, được nhiều người gật gù. Người kia nói chậm, giọng khàn, câu chữ vụng về. Đám đông nghiêng về phía người nói hay. Thầy dừng lại. Ông không chen vào, chỉ đứng quan sát. Ánh mắt ông không dừng ở người nói to, mà ở người nói chậm. Ở cách người ấy nắm chặt tay, ở mồ hôi trên trán, ở sự lúng túng không che giấu. Một học trò khẽ hỏi. Thầy nghĩ ai đúng? Thầy đáp, ta chưa biết. Nhưng ta biết ai đang cố nói thật. Câu nói ấy khiến người hỏi sững lại. Vì lần đầu tiên, cậu nhận ra. Nói hay không đồng nghĩa với nói đúng. Và nghe đông người không đồng nghĩa với nghe đúng chỗ. Đoàn người đi tiếp, để lại sau lưng tiếng ồn ào kia. Nhưng hình ảnh ấy đã kịp in vào tâm trí từng người. Như một minh họa sống động cho điều thầy nói suốt từ đầu chuyến đi. Khi mặt trời đứng bóng, họ dừng dưới bóng cây lớn. Thầy ngồi xuống, lưng dựa vào thân cây. Gương mặt ông mệt, nhưng ánh mắt vẫn tỉnh. Ông nhìn từng học trò, như muốn khắc ghi khoảnh khắc này. Các con, ông nói, giọng chậm và thấp. Đời người dài hay ngắn, không do tuổi, do số lần con dám nghe, điều là mình không dễ chịu. Không ai đáp, nhưng trong im lặng ấy, mỗi người đều hiểu. Con đường tu dưỡng không bắt đầu từ việc nói cho hay, mà từ việc nghe cho thật. Và hành trình ấy, từ đây, sẽ không còn dễ dàng như trước nữa. Con đường đất năm ấy rồi cũng khuất dần sau lưng những bước chân. Cánh đồng, gốc cây, bếp lửa, tiếng lá khô. Tất cả chỉ còn lại trong ký ức của những người đã đi qua. Nhưng có những điều, dù thời gian có phủ lên bao nhiêu lớp bụi, vẫn không hề cũ. Không phải vì nó được ghi trong sách, mà vì nó cứ lặp đi lặp lại trong đời sống của con người, ở bất kỳ thời nào. Khi câu chuyện ấy khép lại, ta quay về với hiện tại của mình. Không còn dép cỏ, không còn nhà tranh, không còn khói bếp mở trong sương sớm. Thay vào đó là màn hình sáng, là điện thoại rung, là những cuộc trò chuyện nhanh và nông. Nhưng cảm giác bên trong thì lạ thay, vẫn y như vậy. Vẫn là nỗi băn khoăn mỗi khi nghe một lời không dễ chịu. Vẫn là phản xạ né tránh khi ai đó chạm vào điểm yếu của mình. Và vẫn là sự nhẹ nhõm giả tạo khi được khen đúng chỗ mình muốn nghe. Bạn biết không, người ta thường nghĩ đau khổ đến từ thất bại, từ nghèo khó, từ bị phản bội. Nhưng có một dạng đau khổ khác, âm thầm hơn nhiều. Đó là khi ta sống rất lâu mà không hiểu vì sao mình cứ dậm chân tại chỗ. Khi ta đã cố gắng rất nhiều, nhưng vẫn lặp lại những vòng tròn cũ. Và sâu bên trong, ta linh cảm rằng có điều gì đó mình chưa chịu nhìn thẳng. Rất nhiều lần, điều đó không phải vì ta không đủ thông minh, cũng không phải vì thiếu nỗ lực, mà vì ta đã nghe sai thứ cần nghe. Ta nghe lời khen, nhưng không nghe lời cảnh báo. Ta nghe sự đồng tình, nhưng bỏ qua những ánh mắt lưỡng lự. Ta nghe điều khiến mình yên tâm, nhưng gạt đi điều buộc mình phải thay đổi. Không ai dạy ta điều này từ nhỏ. Ta lớn lên trong một thế giới nơi dễ thương được đánh giá cao hơn thẳng thắn, nơi khéo nói được thưởng nhiều hơn nói thật. Dần dần, ta học cách điều chỉnh tai mình, giống như vặn núm âm lượng. Vặn to những gì làm mình dễ chịu, và vặn nhỏ dần những gì khiến mình khó xử. Cho đến một ngày, ta không còn nghe thấy sự thật nữa. Lúc ấy, dù có một người đứng trước mặt nói rất chân thành, ta cũng chỉ thấy họ khó chịu, tiêu cực, không hiểu mình. Ta quên mất rằng,
Không phải ai làm mình khó chịu cũng là kẻ xấu. Có những người, vì quan tâm, nên mới nói điều không dễ nghe. Trong câu chuyện xưa, người thầy ấy không dạy học trò cách thắng người khác. Ông chỉ dạy họ cách không tự thua chính mình. Bởi một người chỉ nghe lời thuận tai, sớm muộn cũng sẽ bị cuộc đời dạy bằng những bài học nặng hơn nhiều. Cuộc đời không nịnh, cuộc đời không vuốt ve. Cuộc đời chỉ trả lại kết quả đúng với những gì ta đã chọn nghe và chọn làm. Ngày hôm nay cũng vậy. Khi bạn đi làm, sẽ có người khen bạn để dễ hợp tác. Nhưng nếu không có ai nói rằng bạn đang thiếu điều gì, thì chính bạn phải học cách tự hỏi. Khi bạn làm cha mẹ, sẽ có lúc con cái không muốn nghe lời bạn nói. Nhưng nếu bạn chỉ nói những điều làm chúng vui, mà né tránh điều cần nói, thì đó không phải yêu thương, mà là né trách nhiệm. Khi bạn làm con, sẽ có lúc lời cha mẹ nói nghe rất cổ hủ, rất khó chịu. Nhưng hãy thử lắng lại một nhịp, tự hỏi xem. Trong sự vụng về ấy, có điều gì là thật không? Nghe sự thật không làm ta trở nên yếu đuối. Ngược lại, nó là dấu hiệu của nội lực. Chỉ người đủ vững mới dám nghe điều không bảo vệ cái tôi. Chỉ người thật sự muốn đi xa mới dám dừng lại để chỉnh hướng. Và nghe sự thật cũng không có nghĩa là tin tất cả mọi lời chê. Nó là một quá trình rất tinh tế. Là biết phân biệt giữa lời nói ác ý và lời nói vì mình. Là biết quan sát xem người nói có chịu trách nhiệm cho lời họ nói hay không. Là biết giữ lại điều cần giữ và buông điều cần buông. Nhưng trước tất cả là mở tai mình ra. Có thể hôm nay bạn chưa đủ can đảm để đối diện với tất cả. Không sao cả, tu dưỡng chưa bao giờ là chuyện một ngày. Nó bắt đầu từ những thay đổi rất nhỏ. Từ việc không vội phản ứng, từ việc lắng nghe hết câu, từ việc dám tự hỏi. Nếu điều này đúng, thì mình cần sửa ở đâu? Chỉ cần một thay đổi nhỏ như vậy thôi, bạn sẽ thấy thế giới bắt đầu khác đi. Không phải vì người khác thay đổi, mà vì bạn đã nghe khác đi. Và khi tai nghe khác, tâm sẽ khác. Khi tâm khác, hành động sẽ khác. Con đường phía trước, từ đó, cũng khác. Hơn 2.000 năm trước, Khổng Tử không để lại cho đời những lời hoa mỹ để người ta trích dẫn cho hay. Ông để lại những câu nói đủ ngắn, đủ thẳng, để mỗi người soi vào mà thấy chính mình. Không phải để tự trách, mà để tự sửa. Không phải để hơn ai, mà để bớt lạc đường. Nếu có một điều bạn có thể mang theo từ câu chuyện này, thì không phải là một câu chữ, mà là một thái độ sống. Thái độ dám nghe, dám lắng, dám không chạy trốn sự thật, dù nó không làm mình dễ chịu ngay lập tức. Bởi rốt cuộc, thứ khiến con người trưởng thành không phải là những lời làm ta vui trong chốc lát, mà là những lời giúp ta không phải hối hận về sau. Nếu hôm nay bạn chỉ có thể chọn một điều để thay đổi theo lời thầy Khổng, bạn sẽ chọn thay đổi thái độ với cha mẹ, hay thay đổi cách bạn nhìn nhận đối thủ của mình. Cảm ơn bạn đã lắng nghe đến đây. Hẹn gặp lại bạn ở video tiếp theo.